Xin chào các mục sư và các anh em chị em ạ. 네, 목사님, 또 형제자매님들 안녕하십니까? Mà à, anh em chị em Việt Nam và tôi rất vui vì có thể đến đây dự chương trình nhóm Bồi Linh. 베트남 형제자매들하고 저가 굉장히 이제 즐겁고 감사한 건 같이 함께 수양회를 할 수 있어서 그렇습니다. Ba chị em bốn chị em lần trước đến dự Bồi Linh thì rất là cảm ơn và rất là nhớ anh chị em. 지난 여름 수양회 때 세 자매님이 와서 그 소식을 저들이 베트남에서 들었는데 너무 이제 좋았습니다. Và biết là tôi có cơ hội làm chứng nên nói rằng tôi hãy gửi lời cảm ơn đến anh chị em tại Hàn Quốc vì vừa rồi họ đến tham dự. 제가 이 자리에서 또 형제자매님들에게 감사드리는 건 그 자매들이 왔을 때 따뜻하게 대해 주셔서 너무 감사했고, Vâng, và tôi rất là vui và cảm ơn Chúa. Vậy trước khi làm chứng thì tôi sẽ đọc ngôi lời Kinh Thánh ạ. 제가 즐겁고 감사한 마음으로 성경을 찾아서 읽겠습니다. Tôi xin đọc Kinh Thánh Giăng đoạn 6 câu 27. 요한복음 6장 27절인데요. Hãy làm việc chớ vì đồ ăn hay hư nát, nhưng về đồ ăn còn lại đến sự sống đời đời là thứ con người sẽ ban cho các ngươi, vì ấy là con mà cha tức là chính Đức Chúa Trời đã ghi ân tín của mình. 썩는 양식을 위하여 일하지 말고 영생하도록 있는 양식을 위하여 하라. 이 양식은 인자가 너희에게 주리니 인자는 아버지 하나님의 인치신 자니라. Ngày 20 tháng 10 năm 2011 thì tôi đã nhận được sự cứu rỗi. 10월 20일 2011년에 제가 구원을 받았습니다. Tôi cũng là một người không ra gì nhưng mà đã tin được Chúa Giêsu. 제가 아무것도 아닌 사람이지만 주님을 찾을 수 있었습니다. Và cũng có thời điểm tôi suy nghĩ rằng tôi sẽ chết đi thì sẽ tốt hơn. 그때 제 마음에 어떤 상황이었냐면 차라리 죽는 게 낫겠다 하는 그런 마음을 가지고 있었습니다. Vì khi mà tôi nợ nần cờ bạc thì tôi cảm thấy rất là mệt mỏi. 왜냐하면 그때 제가 도박에 빠져 있었기 때문에 굉장히 이제 피곤하고 지쳐 있었죠. Nên lúc đó thì tôi nghĩ rằng tôi sẽ tự tử. 그때 제가 생각하기를 내가 자살을 해야 되겠다. Nhưng mà lúc đó thì chị gái của tôi đã dẫn tôi đến hội thánh. 제 누나가 저를 인도해서 제가 교회를 처음 갔습니다. Lúc đó thì một sư Nam cũng đã thông công cho tôi. 일단 남 목사님 저한테 이제 교제를 해주었는데 Và lúc đó thì tôi có thể tin vào Chúa Giêsu được. 그 교제를 들으면서 이제 제가 예수님을 영접할 수가 있는 기회가 됐습니다. Con người dơ bẩn như tôi lại có người hy sinh cho tôi thì tôi rất là cảm động. 나같이 들어온 사람을 위해서 예수님이 희생을 해주신 그 부분에 너무너무 감사했습니다. Và tôi tin là chắc chắn tôi sẽ được đi nước thiên đàng. 내가 믿기로는 나는 분명하게 천국에 들어갈 수 있어. Khi mà nhận được sự cứu rỗi mà lần đầu tiên đi trên đường thì tôi cảm giác rất là hạnh phúc. 구원을 받고 이제 집으로 돌아가는 그 이제 길을 가면서 제 마음이 느껴지는 거예요. 내가 너무 행복한 거예요. Và làm bất cứ việc gì thì tôi cũng cảm thấy là Chúa sẽ giúp đỡ cho tôi. 어떤 일을 만나도 제 마음에서 주님이 나를 도와주시겠다 이런 마음이 들고요. Và khi mà tôi nhận được sự cứu rỗi và sinh hoạt ở trong hội thánh 구원을 받고 교회 생활을 시작을 했는데 thì tôi có nhìn đời sống của mục sư. 제가 이제 목사님 그 삶을 이래 지켜볼 수가 있었어요. Tôi thấy đời sống mục sư không sống vì tiền 제가 볼 때는 목사님이 돈을 위해서 살지 않은 걸 볼 수 있었고, mà có thể đem hạnh phúc cho nhiều người. 그리고 이제 그 행복을 많은 사람에게 나누어 주는 걸 볼 수 있었습니다. Và tôi cũng là một người trong số đó. 나도 그 중에 한 사람이었죠. Sau đó khi tôi nhận được sự cứu rỗi thì tôi đã đi giáo sĩ ngắn hạn ở Trung Quốc. 내가 구원을 받고 제가 중국 단기 선교를 갔습니다. Và tôi cũng học được tín ngưỡng ở đó nữa. 거기서 이제 신앙에 대한 부분을 배울 수가 있었고요. Khi mà tôi quay về thì bố mẹ tôi nói rằng con muốn đi du học ở đâu thì sẽ cho tôi đi du học. 제가 다시 베트남으로 돌아왔을 때 부모님이 저한테 말하기를 너 어디 유학 가고 싶으면 내가 너 어디라도 유학 보내줄게 그렇게 말씀하셨어요. Nhưng mà lúc đó thì tôi lại rất là muốn sống giống như các mục sư. 그때 제 마음은 나도 저 목사님들처럼 살고 싶다는 마음이 강했거든요. Nên tôi không đi du học mà vào trong trường đào tạo. 유학 가지 않고 제가 선교학교 들어갔습니다. Nhưng mà xin mãi mà mục sư không cho vào. 제가 그렇게 선교학교 가고 목사님한테 부탁을 드렸는데 목사님이 거절을 했습니다. Thì tôi cảm thấy rất là bực mình.
그때 엄청 화가 나더라고요. Mục sư thì bảo là có lời hứa của Chúa không? 목사님 저한테 이야기하기를 너 약속의 말씀이 있어? Thì lúc đó tôi cũng phải suy nghĩ là thế thì mình phải tìm được một ngôi lời hứa mới được. 그때 비로소 제 생각하기를 아, 내가 말씀을 찾아야 되겠다. Tôi chưa hiểu hết tại sao lúc đó mục sư thì cứ quan tâm là có lời hứa hay không. 난 성경을 전체를 다 이해를 못하는데 왜 자꾸 약속이 있냐고 묻는지 전 그걸 잘 이해를 못했습니다. Nhưng mà qua đi thời gian cho đến bây giờ thì tôi mới hiểu rõ hơn vì sao cần lời hứa. 많은 시간이 흘렀고 지금 이 시점에 와서는 제가 그 모든 걸 이해할 수가 있었습니다. Và lúc đó thì khi mà tôi có lời hứa thì đã vào trong trường đào tạo. 하나님의 약속의 말씀이 있었고 그걸 근거로 이제 성경학교 들어갔습니다. Và được hầu việc Chúa cùng với mục sư ở Việt Nam. 그리고 이제 목사님과 함께 주님을 베트남에서 섬겼습니다. Từ lúc mà hội thánh còn chưa mua được cả đất Bồi Linh. 교회가 그 수양의 부지를 아직 사기 전에 Và sau khi mua đất và xây dựng từng viên gạch thì tôi cũng đi chung với mục sư. 또 그리고 이제 수양의 부지를 사고 거기 이제 건축을 시작했을 때 내가 이제 목사님과 같이 이제 벽돌을 날랐습니다. Lúc đó anh chị em không có nhiều. 그때는 형제자매들이 그렇게 많지는 않았습니다. Mục sư cũng hỏi tôi là hội thánh của tôi thì có anh em nào đến giúp đỡ được không? 목사님이 이야기하기를 어떤 형제들 중에 와서 나 도와줄 사람이 있냐 하고 물었는데 Nhưng mà lúc đó hội thánh thì nhiều các chị em, chỉ có một anh em là lớn tuổi. 제가 볼 때 자매들은 많은데 형제들은 이제 나이 많은 형제가 한 분 있었고 Sau đó thì càng qua thời gian thì Chúa làm cho hội thánh càng ngày càng phát triển. 그리고 시간이 이제 흘러가면서 점점 더 많은 형제자매들이 일어나기 시작했습니다. Có rất là nhiều lần thì tôi muốn dừng lại công việc của Chúa. 이제 그런 시간들을 보내면서 여러 번 제 마음에 내가 이 길을 갈 수 있겠나, 내가 포기해야 되겠다는 생각도 들었고요. Nhưng hội thánh và mục sư cũng dẫn dắt cho tôi để vượt qua những giai đoạn khó khăn đấy. 그럴 때마다 이제 목사님이 교제하면서 이제 그런 이제 어려움을 넘을 수가 있었습니다. Nhưng mà thời gian gần đây là khó khăn nhất. 최근에 와서 진짜 큰 어려움이 제게 닥쳤습니다. Khi mà chúng tôi di chuyển hội thánh thì cũng xảy ra nhiều vấn đề. 사역자 이동이 있었는데 그때 참 많은 문제가 생겼습니다. Và lúc đó thì mục sư phải ra khỏi Việt Nam và quay về Hàn Quốc. 내가 그때는 제 남목사가 이제 베트남을 떠나 나와 있는 그 이제 한국으로 돌아온 상황이었고요. Nhưng một hôm thì tôi không thể liên lạc được. 그러한 날은 내가 연락하고 싶었는데 연락을 할 수가 없었어요. Làm cách nào cũng không liên lạc được. 내가 진짜 연락하려고 했는데 연락이 안 돼요. Mà cứ có một cảm giác không bình thường. 제 마음의 느낌이 좀 뭐 이제 진짜 이상한 느낌을 느꼈고요. Và lúc đó ở trong hội thánh cũng có nhiều sự việc. 교회 안에 굉장히 많은 어려움이 생겼습니다. Nhưng mà không biết phải làm như nào. 어떻게 해야 될지를 모르겠더라고요. Sau đó thì một hôm thì hội thánh thông báo là mục sư đã ra khỏi hội thánh. 그리고 며칠이 지났는데 제가 이제 어떤 소식을 들었냐면 남 목사가 교회를 떠났다 하는 소식을 들었습니다. Lúc đó mục sư Bóc Sư nói với chúng tôi rằng là chắc là có sự hiểu lầm nên ai liên lạc được với mục sư Nam thì hãy bảo liên lạc với tôi. 그때 박수 목사가 베트남 형제자매들한테 말하기를 어떤 오해가 있었는데 여러분들 중에 남 목사 소식을 알면 내가 찾는다고 이야기해 줘라 그렇게 얘기했어요. Nên lúc đó trong lòng của chúng tôi rất là hy vọng. 그때 제 마음에는 희망이 있었죠. Chắc là có vấn đề gì. 어떤 문제가 있긴 하지만 Khi mà mục sư sống ở Việt Nam cùng với chúng tôi thì chúng tôi có thể thấy rõ về đời sống. 목사님이 베트남에 있을 때 우리하고 같이 살았을 때 우린 정확하게 목사님을 봤는데 Tôi không biết có sự khó khăn gì lớn để mà mục sư có thể là ra khỏi hội thánh. 도대체 목사님한테 어떤 어려움이 있길래 교회를 떠났을까? Mọi sự vất vả thì đã chịu qua hết rồi. 그동안에 정말 어려움들이 많았지만 그 모든 걸 다 넘었었거든요. Nên chúng tôi nuôi hy vọng là sẽ liên lạc với mục sư để mục sư nói chuyện mục sư Bóc Sư. 그때 제 마음에 또 우리들 마음에 목사님하고 연락이 되면 내가 이제 박수 목사한테 연락해서 Nhưng mà thực sự là họ nói và làm thì khác nhau. 근데 제가 보니까 그쪽에서는 이제 말하는 거하고 실제 행동은 달랐습니다. Năm trước nữa thì tôi có đi Hàn Quốc. 그 전에 1년쯤 전에 제가 한국에 왔었는데요. Lúc đó vẫn không liên lạc được với mục sư. 그때도
남 목사님하고 연락이 안 되는 거예요. Nhưng mà chúng tôi suy nghĩ rằng dù mục sư ra khỏi hội thánh nhưng mà đã dạy dỗ và giúp đỡ cho đời sống tôi rất nhiều. 비록 남 목사님 교회를 떠나긴 했지만 전에 우리를 이제 도와줬고 가르쳤고 그랬기 때문에 Nên chúng tôi có chuẩn bị một ít quà để mang sang tặng. 저들이 올 때 그 선물을 좀 이제 가지고 왔습니다. Lúc đó thì mới có thể liên lạc được với mục sư. 그때 연락이 되면서 Nhưng mà bên phía hội thánh Good Mission thì mắng chửi chúng tôi rất nhiều. 근데 그 이제 선교회는 그 사실을 알고 우리 부부를 막 진짜 저주하듯이 책망을 했거든요. Bảo là anh em nam là phản nghịch mà tại sao còn liên lạc? 남행제는 반역자인데 왜 연락하냐? Đó là phản nghịch thì nghịch với mục sư Bắc, mà anh em mà liên lạc thì là sẽ là nghịch với mục sư Bắc. 그 반역을 했다는 거는 박 목사님을 이제 대적한다는 이야기인데 왜 연락을 하냐? Rõ ràng nói với chúng tôi là liên lạc được thì để cho mục sư nói chuyện mục sư Bắc. 우리는 연락이 되고 만나면 이제 내가 남 목사님한테 박 목사님의 마음을 이야기하려고 했는데 Nhưng mà lúc đó lại mắng chúng tôi như thế. 책망을 받은 거예요. Mà lúc đó thì mặc dù mục sư ra khỏi hội thánh rồi nhưng mà không hề nói gì với chúng tôi. 그때까지 해도 목사님이 교회를 떠나긴 했지만 우리한테 아무런 이야기를 하지 않았거든요. Lúc đó ở trong Việt Nam có nhiều vấn đề nên tôi nghĩ rằng lần này sang Hàn Quốc thì tôi sẽ gặp mục sư và nói rằng cháu không hầu việc Chúa nữa. 그때 제 마음이 어떤 마음이냐면 교회 안에 문제가 많았기 때문에 내가 한국 가서 남 목사님을 만나게 되면 난 앞으로 내가 하나님을 섬기지 않을 거야. 그 이야기 하려고 했고요. Nhưng mà mặc dù lúc đó mục sư ra khỏi hội thánh nhưng mà mục sư lại nói với tôi rằng là dù thế nào thì cháu hãy tiếp tục làm việc của Chúa. 목사님이 나한테 그때 뭐라고 말을 했냐면 나는 비록 나와 있지만 너는 계속 하나님을 섬겨야 된다라고 이야기를 해주셨어요. Khi mà làm việc của Tin Lành thì thấy Đức Trời ban ơn và anh chị em được hạnh phúc thì cái niềm vui đó thì tôi không bao giờ quên được. 내가 하나님을 섬길 때 그 섬김으로 말미암아 형제자매들이 행복하고 또 하나님이라는 걸 본다면 저도 힘이 나서 그 일을 계속할 수 있을 것 같은데 Và sống ở trong công việc Tin Lành như vậy thì cảm thấy có ý nghĩa. 그런 삶이 이제 의미가 있는 그런 이제 인생 아닐까 생각을 합니다. Nhưng mà bây giờ mục sư cũng ra khỏi rồi thì lại nói với tôi rằng cứ tiếp tục. 그 목사님이 자기는 나가놓고 날 보고는 계속 하나님 섬기라고 하길래 Tôi không thể hiểu được. 그걸 제가 이해를 잘 못하겠더라고요. Nhưng mà thực sự là lúc đó Chúa cho tôi một lòng đó là dù bố có qua đời thì mình vẫn phải tiếp tục sống. 그때 주님이 제 마음에 어떤 마음을 주시냐면 아버지가 죽어도 나는 계속 살아야지. Nên tôi đã tiếp tục công việc của Tin Lành. 그래서 계속 그 길을 갔습니다. Nhưng mà ở trong Việt Nam thì cứ xảy ra rất là nhiều việc. 근데 베트남에서는 계속 일들이 생기는 거예요. Và họ cứ không muốn cho tôi hầu việc Chúa một cách thoải mái. 사실 베트남에 있는 사역자들이 나를 이제 더 이상 하나님을 섬기지 못하도록 방해를 하고 있었어. Nói xấu và chia rẽ và làm cho rất là khó khăn. 자꾸 이제 나누고 나에 대해서 나쁜 이야기를 하고. Nhưng lúc đó thì một sư đã nói như vậy và tôi quyết định là cứ đi tiếp. 제가 남 목사님 저한테 이야기를 했기 때문에 뭐 이런 어려움 점이라도 내가 계속 이 길을 가야 되겠다고 가는데. Sau đó năm ngoái thì tôi lại sang Hàn Quốc. 그리고 이제 작년에 다시 한국으로 또 왔습니다. Trong lòng của tôi rất là khó khăn. 그때 제 마음이 많이 어려웠고요. Bởi vì khi mà mục sư Nam ra khỏi thì những người mục sư Hàn Quốc cũng đến và thông công với chúng tôi. 남 목사님이 교회를 떠나고 난 다음에 한국에서 여러 목사님들이 와서 우리 베트남 형제자매들을 교제를 해줬거든요. Và họ nói rằng sẽ giúp đỡ và cho Hội Thánh Việt Nam phát triển. 그분들이 말하기를 앞으로 우리가 도울 테니까 베트남 교회가 더 발전할 거야. Nhưng mà họ chỉ nói thôi và hoàn toàn không làm. 말은 그렇게 했는데 말만이고 결국 그분들이 아무것도 안 해줬어요. Và tất cả mọi vấn đề thì họ lại đổ lại là do chúng tôi. 만약에 문제가 생기면 그 모든 문제의 원인이 우리한테 있다 하면서 우리가 문제라고 이야기를 했어요. Nên họ thông công với chúng tôi là phải tiếp tục bày lòng. 그래서 계속 교제하기를 마음을 꺾어라. 계속 교제하기를 마음을 꺾어야 된다. Và chỉ nhìn một sư Bóc Su giảng tin lành cho đến chết là được. 그리고 이제 오직 유일하게 한 번 박옥순 목사만 쳐다보면서 죽을 때까지 그렇게 살아라. Nên tôi lại tiếp tục cầm tấm lòng đó. 예, 그런 마음을 가지고 살았습니다. Mà năm vừa rồi khi mà sang Hàn, 그래서 작년에 이제 한국에 왔을 때 một sư Bắc Sài Gòn và một sư Bắc Hy Chin
thông công về chúng tôi. 어, 사이곤 박 목사하고 이제 박이진 목사가 우리를 교제해 줬는데, Nhưng mà họ nói và làm rất là khác nhau. 그들의 말과 실제 일은 너무 다른 거예요. Và một sư Bắc Sài Gòn thì ở với người này thì lại nói xấu người kia. 사이곤 박 목사가 이 사람하고 있을 때 다른 사람에 대해서 나쁘게 이야기를 하고, Và khiến cho các tôi tớ thì cứ bị chia rẽ. 그러면서 이제 그 북쪽에 있는 그 사역자들 서로 이제 비교하게 만들고 서로 못 믿게 만들었어요. Và khi tôi đến thì một sư Bắc Chin thông công cho tôi về việc của một sư Nam. 그리고 이제 박이진 목사가 남 목사에 대해서 저한테 이야기를 해줬는데, Họ nói rằng anh em Nam thì không kính sợ Chúa nên bị đuổi khỏi Việt Nam. 하나님을 경외하지 않았기 때문에 하나님이 남 목사를 쫓아냈다. 그렇게 이야기를 했습니다. Lý do vì sao mà không kính sợ Chúa? 무슨 이유 때문에 하나님을 경외하지 않았는지는 말하지 않았어요. Khi mà xây dựng tòa nhà trung tâm tại Hà Nội 하노이에 그 이제 우리 선교 센터를 건축을 하고 있었거든요. thì họ nói rằng một sư Nam hoàn toàn không hỏi một sư Báp Su và các mục sư bên đấy mà tự làm. 남 목사가 박수 목사한테 묻지 않고 그냥 스스로 그 건물을 이제 건축을 했다. Sau đó thì tự ý thay đổi bản thiết kế của tòa nhà. 그리고 자기 마음대로 이제 그 설계를 바꾸었다. Đó là vi phạm pháp luật của Việt Nam. 근데 그게 이제 베트남 법률을 이제 어긴 것인데, Nên Chúa đuổi ra ngoài. 그것 때문에 하나님이 이제 남 목사를 쫓아냈다. Nhưng mà tôi thấy rất là lạ. 저는 이제 놀랐어요. Có rất là nhiều mục sư ở Đông Nam Á đã đến và thăm tòa nhà đấy. 동남아 이제 그 목사님들이 여러분들이 와서 이제 그 우리 센터를 이제 보고 갔는데, Và các mục sư Hàn Quốc cũng đến để xem. 그리고 한국에 있는 목사님들도 와서 봤는데, Và tất cả mọi việc thì tôi biết rằng là làm cái gì cũng phải hỏi. Thì tại sao họ nói rằng họ không biết? 그 모든 일들 속에서 묻지 않고 한 일은 하나도 없었는데 왜 그렇게 말을 하냐. Sau đó thì tôi hỏi họ lại một câu. 제가 그분들에게 한 가지 질문을 했습니다. Nếu mà mục sư Nam sai mà pháp luật Việt Nam mà xây tòa nhà đó rồi thì khi mục sư ra khỏi tại sao không dừng lại việc xây dựng tiếp tục? 만약에 남 목사가 베트남 법률을 어기면서 그 일을 한다 하더라도 교회를 떠나 나갔으면 왜 그 일을 계속했냐? 그냥 그때 멈췄으면 되지. Mà lại tiếp tục kêu gọi anh chị em dâng hiến và vay nợ để tiếp tục làm. 형제자매들에게 돈을 빌리라 하고 헌금을 하라 하고 계속 일을 왜 하느냐? Thế thì có nghĩa là biết sai mà vẫn làm sai à? 다 잘못된 걸 알면서도 계속 그 잘못된 일을 왜 진행을 하느냐? Họ không trả lời được tôi. 그 질문에 그분들이 대답을 못 하더라고요. Và họ chỉ nói rằng anh em Nam phản nghịch. 계속 말하기를 남형제가 반역자다. Sau đó thì tà dâm với chấp sự. 그리고 어떤 집사하고 간음을 했다. Muốn làm vua của miền Bắc. 그리고 이제 베트남에서 왕노릇 한다. Nói rất là nhiều kiểu như thế. 이제 그런 식의 이야기를 많이 했습니다. Nhưng mà chúng tôi thì không thấy như vậy. 우리가 볼 때 그렇지 않았는데, Và khi mà tôi hầu việc Chúa tại hội thánh, 제가 교회에서 하나님을 섬기고 있었을 때, anh chị em làm việc của tin lành đó tất cả là phải từ lòng vui vẻ và tự nguyện. Anh chị em làm việc của tin lành là tự nguyện. 형제 자매들이 이제 그 복음의 일을 할 때 자원하는 마음으로 해라. Nhưng mà mục sư chỉ đạo rằng là hội thánh của chúng tôi phải chịu tiền vay ngân hàng là 150 triệu. 근데 교회 이제 그 뭐라고 얘기하냐면은 우리가 이제 Tức là hội thánh xây dựng thì vay 150 triệu. Thì hội thánh Sóc Sơn phải chịu 150 triệu trả nợ. hội 섭선. Riêng hội thánh Sóc Sơn. 그 섭선 교회에서 돈을 이제 750만 원을 빌려 가지고 그 일을 해라고 이야기를 하는 겁니다. Và anh chị em ở Sóc Sơn thì rất là lớn tuổi và không có điều kiện kinh tế. 섭선 교회 형제 자매들은 연세가 많은 분들이 많고 경제적으로 그렇게 부유하지는 않는데, Nhưng mà làm bất cứ việc gì cũng phải yêu cầu phải đóng góp. 막 이런저런 이유를 대서 교회가 거기 이제 함께 하기를 이제 바라는 거예요. Tôi không làm như thế được. 저는 그렇게 할 수가 없었거든요. Tôi không bắt anh chị em đóng góp. 내가 억지로 형제자매들한테 헌금을 하게 하는, 전 그러질 않았습니다.
Và khi mục sư ở Việt Nam thì dạy tôi là cần gì thì hãy xin mời Chúa. 뭐 남무사가 베트남에 있을 때 만약에 뭔가 필요하면 주님에게 구해라고 저는 그렇게 배웠는데 Lúc tôi ở hội thánh Sóc Sơn, đó là một hội thánh lớn ở miền Bắc. 섭성교회는 북쪽 그 이제 지방에 있는 교회들 중에 그래도 교회치고는 큰 교회였거든요. Nhưng mà một năm thì chúng tôi cũng không có tiền đóng học cho con. 우리 가족적인 부분에는 1년 정도의 시간을 제 자식들 이제 공부할 수 있는 학비조차도 없는 상황이었습니다. Nhưng mà không phải vì như thế mà tôi cảm thấy khó khăn. 그것 때문에 제 마음이 어려운 건 아니었어요. Nhưng mà khi sống ở trong Chúa và thấy Chúa giúp đỡ thì cảm thấy rất là hạnh phúc. 주님 안에 살면서 주님의 도움을 받을 때 제가 얼마나 행복하게 살았는지 모릅니다. Và mục sư dạy tôi là hầu việc để anh chị em hạnh phúc chứ không phải là mệt mỏi. 목사님 나한테 가르치기를 하나님을 섬기는 복음을 섬기면 형제자매들이 행복해야 된다고. Nhưng mà cứ bắt anh chị em phải đưa tiền, 근데 나한테 자꾸 형제자매들이 돈을 가지고 오라는 거예요. tôi không làm được. 그래서 그 일을 못 하겠더라고요. Nên họ không thích tôi. 그 이유 때문에 이제 그쪽 이제 다른 사역자들이 저를 싫어하는 이유가 됐죠. Sau đó thì vừa rồi thì một sư Nam mới liên lạc lại với chúng tôi. 그리고 난 이후에 남목사님이 우리한테 연락을 했고, Và lúc đó thì chúng tôi mới biết được nhiều sự việc hơn. 그때 이제 비로소 우리가 여러 가지 많은 일들을 사실을 알게 된 것입니다. Và trong lòng của tôi rất là cảm ơn Chúa. 제 개인적으로는 주님 앞에 너무 감사했습니다. Khi mà mục sư nói về tình hình của hội thánh và cho chúng tôi biết lòng của Chúa thì chúng tôi bắt đầu có cái nhìn khác. 목사님이 교회의 그 어떤 내용, 사정을 이제 이야기를 했을 때 그 이야기를 제가 들으니까 내가 이제 보는 어떤 다른 눈이 생긴 것입니다. Tôi muốn ra khỏi hội thánh Good Nipson và không muốn liên quan đến công việc của Tin Lành. 제 마음에 이제 나도 교회를 굿뉴스 미션을 떠나야 되겠다. Tôi không muốn anh chị em phải khó khăn. 내가 형제자매들이 이제 어려움 당하는 걸 원치 않았기 때문에 Nên tôi muốn ra khỏi và im lặng. 나도 떠나서 내가 입을 다물어야 되겠다. Người ta có chửi và nói tôi nào tôi cũng chấp nhận hết. 사람들이 나를 저주하고 욕하더라도 나는 그 내가 감당하지 뭐. Thì tôi có lòng như thế. 그런 마음이 있었습니다. Nhưng mà nhìn anh chị em thì nếu mà tôi ra thì họ sẽ gặp phải tôi tớ khác cũng đòi tiền thì họ sẽ sống như nào? 만약에 내가 교회를 떠나게 되고 다른 사역자가 여기 와서 형제자매들에게 또 그 돈을 이제 갈취하듯이 가져가면 그때 형제자매들은 어떻게 되지 하고 생각을 했고요. Nên tôi cảm thấy đi và ở rất là khó quyết định. 그래서 가는 것도 어렵고 머무는 것도 어렵고 어려운 상황이 만났습니다. Nhưng sau khi vợ chồng một sư Nam liên lạc lại cho chúng tôi 그리고 이제 남목사님 연락을 받고 và tôi biết rằng cũng có anh chị em và các mục sư cũng khó khăn khi mà bây giờ hội thánh không còn giống như trước. Hội thánh Good Nipson không còn giống như trước. 제가 이제 그런 소식을 들으면서 이 굿뉴스 미션이 예전하고 다른 이제 모양을 알 수가 있게 됐습니다. Nên lúc đó thì tôi cảm thấy rất là cảm ơn Chúa. 그래서 제 마음 한편으로는 감사함이 있었습니다. Và nhiều anh chị em có thể biết được tin và lòng của mục sư thì cũng rất là vui. 사실 다른 형제자매들도 그런 내용을 정확하게 알게 되면서 다시 이제 그 어려운 마음에서 벗어날 수 있고 즐거워졌고요. Nên bây giờ thì chúng tôi tách ra vào nhóm riêng. 지금은 이제 모임이 이제 떨어져서 이제 그냥 따로 모임을 가지고 있습니다. Nhưng mà anh chị em thì rất là cảm ơn và vui. 저와 함께하는 형제자매들은 너무 감사해하고 있습니다. Chúng tôi đã muốn im lặng và không muốn liên quan đến bên Good Nipson. 우리는 그 이제 선교에 대해서 아예 말 안 하고 그냥 우리가 생활하기로 생각을 했는데 Nhưng mà họ làm rất nhiều việc không tốt cho chúng tôi. 저쪽에서는 너무너무 이제 나쁜 방법으로 우리를 괴롭히는 거예요. Nói xấu, 나쁘게 말하고 báo chính quyền 그리고 이제 고발하고 và theo dõi chúng tôi như chúng tôi là tội phạm 계속 이제 그 미행을 하고 và tìm cách làm hại công việc làm ăn của gia đình tôi. 그리고 이제 어떤 그 우리 가족들이 일을 하는 그게 가정 어떤 사업을 하는 부분도 막 방해를 하고 Sau đó thì họ cứ nói xấu chúng tôi rất là nhiều. 계속해서 우리에 대해서 나쁘게 말하는 거예요. Và bây giờ họ nói rằng gia đình tôi bỏ Chúa nên tất cả tài sản thì gia đình tôi bị mất hết. 우리 가족이 이제 교회를 버렸기 때문에 우리 가족은 모든 재산을 다 잃어버릴 것이다. Thực sự là họ quan tâm đến lòng của Chúa, linh hồn hay là họ quan tâm tài sản?
영혼이나 다른 걸 이제 관심 가지지 않고 관심 가지는 건 재산을 관심을 가지더라고요. Và càng qua thời gian cho đến bây giờ thì càng thấy rõ hơn. 계속 시간이 흘렀고 지금까지 와서는 그런 사실들이 더 분명해지고 있습니다. Nên thực sự lòng của tôi cảm thấy rất là khó khăn và có tổn thương ở trong lòng. 내 마음에 큰 상처가 됐고 그게 큰 어려움이 됐었습니다. Sao những người tin Chúa lại như thế nhỉ? 왜 주님을 믿는다고 하면서 이럴까? Nên thực sự nghĩ đến việc hầu việc Chúa thì lòng của tôi bối rối. 주님을 섬기는 일을 생각함에 이르러서는 내가 많이 혼란이 됐습니다. Nhưng mà ngôi lời của Chúa thì nói đó là hãy làm việc không phải vì đồ ăn hay hư nát. 여기 읽었던 말씀처럼 성경 말씀은 썩는 양식을 위해서 일하지 말고 영생하도록 있는 양식을 위해서 하라 했는데 Đây là cái điều duy nhất mà vẫn buộc tôi cho đến bây giờ mà cho đến cả lần này đến đây nữa. 이 말씀이 내 마음을 이제 묶어서 이 자리까지 서게 해 주셨거든요. Lúc tôi cảm thấy mệt quá thì tôi muốn nói với mục sư Nam là thôi cháu dừng lại cho người khác làm. 제가 많이 힘들 때 남 목사님한테 목사님 저 너무 힘들어요. 저 이제 그만 멈출래요. Thì sống vì người khác mệt quá mà cảm thấy là hơi ngu. 네가 다른 사람을 위해서 사는 건 피곤하지 않을 줄 아냐? 너 왜 그래 어리석냐? 라고 이야기를 했습니다. Tôi cảm thấy mục sư khổ quá, tôi không muốn sống giống như thế. 제가 이제 내가 볼 때 목사님이 지금 많이 어려워 보이는데 Nhưng mà mục sư thì nói rằng tôi không khổ. 목사님은 나한테 말하게 난 하나도 어렵지 않아. Nên trong lòng của tôi cũng có hy vọng. 그래서 제 마음에 어떤 희망이 있습니다. Và vừa rồi khi mục sư Kim, bà mục sư và mọi người đến Việt Nam, 얼마 전에 김 목사님 부부가 베트남에 오셨는데 khi mà chúng tôi có thời gian nhóm thì cũng nghe rất là nhiều điều. 모임 시간 때 굉장히 많은 이야기를 들을 수 있었습니다. Thực sự là ngôi đời được dựng nên chứ không phải là con người nào được dựng nên cả. 말씀이 세워져야 되는데 왜 사람이 세워져냐? Và cùng tin ngôi lời của Chúa và sống hạnh phúc ở trong Chúa. 그리고 그 말씀을 믿고 사는 게 행복이다. Tôi cảm thấy đấy là cái an ủi nhất cho tinh thần của mình. 근데 그 교제가 제 어떤 정신에 너무너무 큰 힘이 되는 교제였습니다. Và vẫn có những anh chị em có lòng của Chúa ban đầu như ở đây thì rất là cảm ơn. 그리고 이제 여기 와서 볼 때 예전에 첫사랑을 가지고 있는 형제자매들을 만나서 너무 감사하고요. Thực sự là chỉ sống bằng lòng và tình yêu với Chúa đơn sơ. 마음으로 살고 주님의 사랑 안에서 살고 또 단순하게 사는 Nên tôi rất là cảm ơn Chúa. 그걸 보면서 너무 주님 앞에 감사합니다. Và anh chị em Việt Nam cũng rất muốn mời các mục sư và anh chị em có thể đến thăm Việt Nam. 베트남 형제자매들은 이제 목사님들을 초대하기를 진정 바라고 있습니다. Chúng tôi thì cảm thấy rất là xin lỗi vừa rồi việc xảy ra cho mục sư. 얼마 전에 일어났던 그 사건은 제 입장에서는 목사님에게 너무 미안한 마음이 들어요. Nhưng mà một bên thì cũng cảm ơn mục sư mà tôi và anh chị em đều thấy Đức Trời đang làm việc. 근데 한편으로는 주님이 일하는 걸 이래 보면서 제 마음에 너무 감사했습니다. Và giúp đỡ cho rất là nhiều việc. 왜냐하면 하나님이 너무 많은 부분에 도우셨거든요. Tất cả anh chị em đều thấy là Đức Trời đang đứng ở bên phía của mình. 그래서 형제자매들이 말하기를 지금 하나님이 우리 편이야. 우리 쪽에 서 있어. Mặc dù chúng tôi chỉ là số ít. 비록 우리가 수가 적은 소수이지만 Nên thực sự thấy rất là cảm ơn. 정말 감사한 마음이 큽니다. Hy vọng rằng Chúa sẽ cho anh chị em có cơ hội đến thăm Việt Nam và chia sẻ cho anh chị em Việt Nam nữa. 제가 희망하기는 형제자매님 여러분들도 베트남에 오셔서 우리 형제자매들에게 교제 나눠주시는 그런 기회가 있으면 좋겠습니다. Vâng, thế tôi cảm ơn Chúa vì có thời gian làm chứng. 너무너무 감사합니다. 간증을 마치겠습니다.